Con yêu dấu, khi ánh bình minh chạm khẽ cửa sổ, ta gieo vào lòng con một niềm vui nhẹ nhàng, một lời nhắc nhớ rằng phước lành luôn hiện diện nơi gia đình. Trong từng khoảnh khắc ngồi quanh bàn ăn, khi hơi ấm lan tỏa khắp gian nhà, con hãy biết rằng chính ta hiện diện, mang đến niềm vui sâu lắng chảy tràn trong linh hồn. Mỗi chiếc bát, mỗi tấm bánh không chỉ là thức ăn cho thân xác, nhưng còn là dấu ấn ân điển, là phép màu ta ban để gia đình con cảm nhận sự dư dật. Con ơi, đừng xem thường giây phút giản đơn khi gia đình cùng nhau sẻ chia bữa ăn, vì đó chính là bàn tiệc tình yêu, nơi ta ngự trị thật dịu dàng. Trong từng tiếng cười vang lên, trong từng ánh mắt trao nhau, con hãy thấy bàn tay ta đang chạm vào trái tim, khơi dậy niềm vui thiêng liêng không gì có thể lấy mất. Nếu con mở lòng ra, con sẽ cảm nhận ta đang bước đi giữa gia đình con, lắng nghe lời trò chuyện, chứng kiến từng giây phút gắn kết trong yêu thương thật trọn vẹn. Ta biết có khi con lo lắng về miếng ăn mỗi ngày, nhưng hãy tin rằng ta là đấng ban phước, ta không để con thiếu thốn bất cứ điều gì. Trong sự đơn sơ của một bữa cơm thường ngày, con có thể tìm thấy cả một trời phước hạnh, bởi niềm vui thật không nằm trong sự sang trọng, nhưng trong tình yêu tràn đầy. Còn hãy nhớ, ta không chỉ ban của ăn vật chất, nhưng còn ban niềm vui, ban sự bình an, ban ơn chữa lành cho mọi vết thương sâu kín trong lòng gia đình. Ta thấy con đã nhiều lần thầm cảm ơn khi cả nhà quây quần bên nhau. Đó chính là khoảnh khắc thiên đàng chạm đất, vì ta hiện diện giữa tiếng cười chân thành. Hãy để trái tim con luôn nhạy bén, nhận ra sự hiện diện của ta, để mỗi bữa ăn không chỉ nuôi thân xác, nhưng còn khơi dậy niềm tin và tình yêu. Ta muốn con biết, niềm vui chung trong gia đình chính là viên ngọc quý, vượt trên mọi của cải, vì nó mang theo sự chữa lành mà thế gian không thể ban tặng. Nếu con thấy mỏi mệt, hãy ngồi xuống bàn ăn cùng gia đình, và ta sẽ biến phút giây ấy thành dòng suối mát, xua tan mọi gánh nặng đè nặng trên lòng. Con ơi, ta yêu gia đình con, ta vui khi thấy con cười, ta chúc phước để nụ cười ấy không bao giờ tắt, nhưng ngày càng sáng rực giữa thử thách. Hãy tin rằng bữa ăn hàng ngày có thể trở thành nơi ta làm phép màu, bởi chỉ cần con dâng lời cảm tạ thì ta sẽ khiến bình thường hóa thành phi thường. Đừng ngại bày tỏ lòng biết ơn trước gia đình, vì khi con nói lời cảm tạ ta thì cả nhà sẽ cùng được khích lệ, và niềm vui sẽ tràn ngập không ngừng. Mỗi khi con mời ta ngự vào bàn ăn, ta sẽ không chỉ ban thức ăn, nhưng còn ban sức sống, để gia đình con đứng vững trong mọi sóng gió. Ta muốn con cảm nhận sâu sắc rằng từng hạt cơm, từng giọt nước đều mang dấu ấn của ta, đều là lời chứng về sự nhân từ và trung tín không đổi. Con đừng quên rằng, ngay trong lúc bẻ bánh, ta đã dạy rằng niềm vui thật đến từ sự chia sẻ, và trong chia sẻ ấy, con tìm thấy tình yêu bất diệt. Hỡi con, ngay bây giờ, hãy để lòng con thầm thốt lên, tạ ơn Chúa vì bữa ăn, vì gia đình, vì niềm vui chung đang tuôn chảy trong ngôi nhà nhỏ này. Khi con để lại bình luận dưới video này, con hãy chia sẻ điều con biết ơn nhất trong bữa ăn gia đình, để niềm vui và phước hạnh lan tỏa đến nhiều người. Niềm vui con cảm nhận hôm nay không chỉ dừng lại trong giây phút, nhưng sẽ trở thành ký ức thiêng liêng, một hạt giống gieo vào đời sống con mãi mãi. Nếu có lúc con cảm thấy thiếu vắng, hãy nhớ rằng ta luôn ở đó, ta không bao giờ quên gia đình con, ta là đấng trung tín giữ lời hứa cho đến đời đời. Con ơi, đừng lo lắng, vì ta biết mọi nhu cầu của gia đình con, và ta đang làm việc trong thầm lặng để mang đến niềm vui chung trong bữa ăn. Ta phán hứa rằng phước lành của ta không chỉ dừng lại trong một ngày, nhưng sẽ tuôn chảy qua từng bữa ăn, từng nụ cười, từng giọt lệ của yêu thương. Con hãy ngẩng đầu nhìn, thấy rằng bữa ăn hôm nay chính là minh chứng tình yêu, bởi ta đang hiện diện nơi bàn ăn, đang ban niềm vui chung không thể đo lường. Hãy để lòng con luôn sống trong biết ơn, để từng bữa ăn trở thành bàn tiệc phước hạnh, nơi mà cả nhà cảm nhận hơi thở của ta thật gần. Và con ơi, từ nay hãy trân trọng từng phút giây gia đình, vì trong đó ẩn giấu một phép màu của niềm vui chung ta ban cho con mãi mãi.
Còn hãy tưởng tượng khi cả gia đình ngồi lại bên nhau, bữa ăn giản đơn cũng hóa thành thánh lễ, bởi ta đang hiện diện, mang đến niềm vui ngập tràn. Trong từng chén cơm nóng hổi, trong từng món ăn mẹ nấu, con sẽ thấy tình yêu thương ẩn chứa như dấu ấn thiêng liêng ta đã gieo vào từng gia đình. Ta muốn con hiểu rằng niềm vui không nằm trong mâm cao cỗ đầy, nhưng nằm trong sự hiện diện, trong tiếng cười và sự sẻ chia tình cảm giữa mọi người. Khi con biết cúi đầu cầu nguyện trước bữa ăn, con đang mở ra cánh cửa phước lành để ta ban xuống sự bình an, chữa lành và phước hạnh dư dật. Con ơi, hãy tin rằng ta quan tâm đến từng bữa ăn nhỏ bé, và ta biến những giây phút ấy thành nơi chốn để tình yêu ta tràn ngập không ngừng. Mỗi ngày, khi con cùng gia đình dùng bữa, ta muốn con nhớ rằng chính ta đã nuôi dân ta trong đồng vắng, và nay cũng nuôi dưỡng gia đình con. Ta nhìn thấy niềm vui lan tỏa khi con biết ơn vì món ăn đơn sơ, và niềm vui ấy chính là phép màu mang lại sự chữa lành cho mọi linh hồn. Con hãy trân trọng từng khoảnh khắc, vì bữa ăn không chỉ là để no, nhưng còn là thời khắc để gia đình con học yêu thương, học tha thứ và gắn kết. Ta phán rằng nơi nào có lòng biết ơn, nơi đó có niềm vui. Nơi nào có tình yêu, nơi đó có phép màu. Và nơi nào có ta, nơi đó có sự sống. Con hãy mở mắt đức tin để nhìn thấy từng hạt gạo là lời hứa, từng giọt nước là ân điển, từng miếng bánh là bằng chứng của tình yêu bền vững. Nếu một ngày con thấy buồn bã, hãy nhớ lại tiếng cười trong bữa ăn gia đình, và con sẽ tìm lại được sức mạnh, bởi đó là niềm vui ta ban. Trong từng thìa cơm trao tay, trong từng lời mời gọi thân thương, con sẽ thấy phước lành ta tuôn chảy, khiến gia đình con ngày càng bền vững hơn. Hỡi con, đừng tìm niềm vui xa xôi, hãy tìm trong chính bữa ăn mỗi ngày, bởi đó là món quà thiêng liêng ta đặt ngay trong tầm tay con. Ta muốn con thấy rõ rằng phép màu không chỉ xuất hiện trong những điều lớn lao, mà trong từng phút giây giản dị như một bữa ăn gia đình. Khi con mệt mỏi vì cuộc đời, hãy ngồi lại bên bàn ăn cùng gia đình. Con sẽ nhận thấy ta đang an ủi, đang khích lệ và làm mới tinh thần con. Ta yêu từng ánh mắt cha mẹ nhìn con, yêu tiếng nói chuyện rộn ràng, và ta biến những âm thanh ấy thành bản nhạc vui, chữa lành từng trái tim khô cằn. Con ơi, hãy ghi nhớ rằng niềm vui chung trong bữa ăn chính là vũ khí chống lại mọi buồn bã, và là ngọn đèn soi sáng đường đi của cả nhà. Trong từng lời cầu nguyện, con hãy nói: lạy Chúa, xin ban phước cho bữa ăn này, cho gia đình con, và xin Ngài luôn ở cùng chúng con mãi. Khi con cầu nguyện như thế, ta sẽ đổ phước lành xuống như mưa, để niềm vui không bao giờ cạn, nhưng tuôn trào từ thế hệ này qua thế hệ khác. Hãy để bữa ăn trở thành nơi gặp gỡ ta, nơi con trao đi sự tha thứ, nhận lại bình an, và cùng nhau xây dựng mái ấm tràn ngập niềm vui chung. Nếu gia đình con có khó khăn, hãy biết rằng trong từng bữa ăn, ta vẫn hiện diện, vẫn nâng đỡ, và vẫn ban niềm vui vượt trên mọi thử thách. Con hãy hát ngợi khen ta, ngay cả trong bữa ăn đơn sơ, và con sẽ thấy niềm vui bùng nổ, biến ngôi nhà thành thiên đàng nhỏ bé giữa trần gian. Niềm vui này không do con tìm, nhưng chính ta ban tặng, để gia đình con biết rằng chỉ trong ta mới có sự no đủ thật sự. Con ơi, từ nay, mỗi lần ngồi vào bàn ăn, hãy nhớ rằng đó là lời mời gọi ta ban, để con được bước vào niềm vui chung vĩnh hằng. Hãy trân quý từng khoảnh khắc bên gia đình, vì đó chính là nơi ta làm phép màu, nơi ta ban cho con tình yêu, niềm vui và sự chữa lành. Con hãy để lòng biết ơn dẫn dắt, để từng bữa ăn trở thành lời chứng sống động rằng Chúa của con là đấng ban niềm vui chung cho cả gia đình. Và con ơi, hãy vui mừng vì phước lành ấy không chỉ dành cho ngày hôm nay, nhưng sẽ còn theo đuổi gia đình con suốt đời, đến mãi mãi. Con yêu dấu, ta muốn con hiểu rằng phép màu ta ban không chỉ hiện diện trong bữa ăn, nhưng còn lan tỏa suốt cả cuộc đời gia đình con. Mỗi ngày, khi con tỉnh giấc, đó là một phép màu mới, bởi ta ban hơi thở, ban sự sống,
và ban cho con cơ hội yêu thương thật sâu. Ta thấy lòng con đôi khi chịu nặng, nhưng con ơi, hãy nhớ rằng niềm vui chung trong gia đình chính là sức mạnh giữ con đứng vững giữa bão tố. Trong từng giây phút quây quần bên bàn ăn, ta không chỉ muốn ban phước, nhưng còn muốn nhắc con rằng tình yêu gia đình là báu vật quý giá nhất. Con hãy học cách nhận ra phước lành, ngay cả khi bữa ăn giản đơn, vì niềm vui thật đến từ sự hiện diện của ta, chứ không từ vật chất. Ta phán rằng, phước lành lớn nhất không phải là của cải, nhưng chính là gia đình, nơi con được yêu, được bảo vệ và được nâng đỡ trong mọi hoàn cảnh. Trong từng ánh mắt cha mẹ nhìn nhau, trong từng lời khích lệ trao đi, con sẽ thấy phước hạnh thật sự, niềm vui chung mà ta ban cho các thế hệ. Nếu con nhìn bằng mắt thuộc linh, con sẽ thấy ngay cả bữa cơm đơn sơ cũng là minh chứng về sự chăm sóc và tình yêu không đổi của ta. Hỡi con, ta biết thế gian cuốn con vào lo toan, nhưng đừng để chúng cướp mất niềm vui chung trong bữa ăn, nơi ta muốn ngự trị. Mỗi khi con dâng lời cảm tạ, con mở ra cánh cửa thiên đàng, và ta sẽ đổ xuống phước lành, khiến gia đình con ngập tràn niềm vui thật bền lâu. Con hãy nhớ, bữa ăn không chỉ làm no thân xác, nhưng còn nuôi dưỡng linh hồn và làm lớn lên tinh thần biết ơn trong từng thành viên gia đình. Ta muốn con trân trọng từng phút giây, vì niềm vui chung hôm nay chính là ký ức thiêng liêng sẽ nâng đỡ con trong những ngày khó khăn phía trước. Nếu con để lòng biết ơn trỗi dậy, con sẽ thấy niềm vui lan tỏa, và tình yêu trong gia đình con sẽ trở thành một dòng suối trong lành. Con ơi, đừng để lòng mình nguội lạnh, nhưng hãy luôn giữ cho ngọn lửa tình yêu bùng cháy, bởi ta chính là nguồn vui bất diệt của gia đình. Ta vui khi thấy con trân trọng từng bữa ăn, bởi đó là minh chứng con nhận ra sự hiện diện của ta, và con biết ơn những gì ta ban cho. Trong từng tiếng nói chuyện rộn ràng, con hãy thấy ta đang cười, đang chúc phước và đang làm mới tâm hồn con bằng niềm vui chung dịu ngọt. Nếu gia đình con có lúc xung đột, hãy ngồi lại bên bàn ăn, vì trong sẻ chia ta sẽ hòa giải, hàn gắn và khôi phục niềm vui đã mất. Con ơi, ta không chỉ muốn ban phước cho con, nhưng còn muốn ban cho gia đình con một trái tim mới, biết yêu thương nhau vô điều kiện. Trong từng giây phút, ta gieo vào lòng con sự bình an, để mỗi bữa ăn trở thành bàn tiệc thánh, nơi con học cách sống trong yêu thương và khiêm nhường. Ta biết con có những ước mơ, nhưng hãy nhớ rằng niềm vui chung trong gia đình là khởi đầu cho mọi ơn phước và là nền tảng vững chắc nhất. Con hãy biết ơn, vì khi con ngồi cùng gia đình, đó là phước lành, bởi không phải ai cũng có cơ hội hưởng niềm vui ấy mỗi ngày. Mỗi ngày, ta chờ đợi con nhận ra rằng niềm vui thật đến từ những điều giản đơn, và trong giản đơn ấy, ta bày tỏ phép màu vĩ đại. Hỡi con, đừng tìm kiếm xa xôi, bởi niềm vui ta ban đang hiện diện ngay trước mắt con, nơi bữa ăn gia đình ngập tràn tình yêu thương. Con ơi, ta muốn trái tim con luôn mở ra để đón nhận phước lành, để cảm nhận tình yêu và để chia sẻ niềm vui chung cho mọi người. Trong từng khoảnh khắc, ta muốn con thấy rõ rằng phép màu không chỉ là sự chữa lành, nhưng còn là niềm vui, niềm hy vọng và sự sống dư dật. Con hãy giữ cho gia đình luôn đặt ta làm trung tâm, và khi ấy, bữa ăn hàng ngày sẽ trở thành bàn tiệc phước lành, nơi thiên đàng chạm đất. Và con ơi, từ hôm nay, hãy chọn sống trong biết ơn, vì niềm vui chung trong bữa ăn gia đình chính là quà tặng thiêng liêng ta ban cho con mãi mãi. Con yêu dấu, khi gia đình con cùng nhau dùng bữa, ta vui mừng hơn bất cứ điều gì, vì đó là dấu hiệu của sự gắn kết trong tình yêu thật. Ta muốn con thấy rõ rằng trong từng tiếng cười, từng câu chuyện, ta đang chạm vào linh hồn, làm mới niềm tin và gieo vào lòng con sự chữa lành. Nếu một ngày con mệt mỏi, hãy nhớ lại những bữa ăn gia đình, vì trong đó con sẽ tìm được sức mạnh để bước tiếp với niềm vui sâu lắng. Trong từng miếng ăn, con sẽ thấy ta quan phòng. Trong từng hớp nước, con sẽ thấy ta ban sự sống. Trong từng ánh mắt trao nhau, con sẽ thấy tình yêu. Con ơi, đừng bao giờ xem nhẹ khoảnh khắc giản đơn, bởi đó là nơi ta tỏ bày phép màu,
nơi ta gieo hạt giống bình an cho gia đình con. Ta biết có lúc con ao ước nhiều của cải, nhưng hãy nhớ rằng niềm vui chung trong bữa ăn mới chính là kho báu không bao giờ mất. Trong thế giới đầy bon chen, ta muốn con biết rằng điều quý giá không nằm trong sự xa hoa, nhưng trong khoảnh khắc cả gia đình sum họp bên nhau. Khi con mở lòng biết ơn, con sẽ nhận ra ta đang ngồi cùng bàn với con, lắng nghe lời cầu nguyện và ban phước lành tràn ngập trên mọi người. Con ơi, hãy giữ thói quen cầu nguyện trước bữa ăn, vì trong lời cầu nguyện nhỏ bé ấy, ta biến phút giây thường nhật thành khoảnh khắc thiên đàng rực sáng. Mỗi khi con nở nụ cười với gia đình, ta nhìn thấy tình yêu và ta ban cho niềm vui ấy sức mạnh để nâng đỡ con qua mọi ngày tối. Trong từng khoảnh khắc trò chuyện, con hãy biết rằng ta đang khích lệ, đang chữa lành và đang dạy con học cách trân trọng những điều giản đơn quý báu. Ta muốn con hiểu rằng bữa ăn không chỉ dành cho thân xác mà còn là cơ hội để gieo đức tin, gieo sự bình an và gieo tình yêu thương. Hỡi con, nếu con thấy cuộc đời chông gai, hãy nhớ đến niềm vui nơi bàn ăn, vì đó là nơi ta luôn nhắc rằng con không đơn độc. Trong sự sẻ chia ấy, ta gột rửa đi mệt mỏi, ban lại sức mới và gieo vào lòng con sự hy vọng để gia đình con thêm gắn bó bền chặt. Con ơi, hãy giữ bữa ăn gia đình như một kho tàng, vì chính nơi ấy ta làm phép màu và niềm vui chung được nuôi dưỡng mãi không cạn. Mỗi ngày, khi con biết tạ ơn, ta sẽ ban phước gấp bội để niềm vui không chỉ hiện diện hôm nay mà còn kéo dài đến mãi đời sau. Ta phán rằng niềm vui chung trong gia đình chính là nền móng, và nếu gia đình con giữ vững nền móng này, sẽ chẳng có thử thách nào làm lung lay. Trong từng khoảnh khắc, ta muốn con biết rằng niềm vui không đến từ sự đầy đủ bên ngoài, nhưng từ tình yêu ta ban chảy trong mọi trái tim. Con ơi, hãy sống trong sự biết ơn, bởi khi con tạ ơn, niềm vui sẽ tuôn chảy và phép màu sẽ lan rộng đến mọi ngóc ngách trong gia đình con. Hãy để từng bữa ăn trở thành lời chứng rằng ta là đấng ban phước, rằng ta là nguồn vui và rằng tình yêu ta không bao giờ thay đổi. Con ơi, đừng quên rằng ta đang nhìn thấy gia đình con, ta đang che chở và ta đang làm phép màu để niềm vui chung mãi tồn tại. Nếu một ngày con thấy cô đơn, hãy nhớ đến hình ảnh cả nhà ngồi bên bàn ăn, vì trong ký ức ấy, ta vẫn đang ở cùng con. Trong từng phút giây, ta khích lệ con biết rằng phép màu ta ban không chỉ trong sự dư dật, nhưng còn trong từng khoảnh khắc gắn kết nhỏ bé hàng ngày. Hãy tin cậy ta, bởi khi con trao gia đình vào tay ta, con sẽ thấy bữa ăn hàng ngày trở thành bàn tiệc thiên thượng đầy niềm vui. Con ơi, hãy khắc ghi rằng không có điều gì quý hơn gia đình, và chính nơi ấy ta ban niềm vui chung, làm rạng ngời cả linh hồn con. Hãy vui mừng, vì niềm vui này không do con tạo ra, nhưng do chính ta ban, để gia đình con được sống trong phước hạnh và yêu thương đến đời đời. Và con ơi, từ nay hãy chọn giữ trọn vẹn niềm vui trong bữa ăn, vì đó chính là dấu ấn thiêng liêng, minh chứng tình yêu ta dành cho gia đình. Con yêu dấu, ta muốn con biết rằng niềm vui trong bữa ăn gia đình không chỉ dừng lại nơi bàn tiệc, nhưng còn lan tỏa khắp đời sống con mỗi ngày. Trong từng bước chân con đi, ta muốn con nhớ đến hình ảnh gia đình quây quần, để con biết rằng tình yêu ấy chính là nguồn sức mạnh vô biên. Khi con yếu đuối, hãy nhớ lại tiếng cười trong bữa ăn gia đình, và con sẽ tìm thấy niềm vui, vì đó là sự hiện diện của ta. Ta phán rằng nơi nào có sự hiệp một, nơi đó có phước lành, và chính sự hiệp một trong gia đình con là nền tảng của niềm vui bất diệt. Con ơi, đừng để những lo toan hàng ngày che mờ niềm vui, nhưng hãy để mỗi bữa ăn trở thành điểm dừng, nơi con được nghỉ ngơi trong ta. Mỗi khi con nâng chén nước, con hãy nhớ rằng ta là nguồn suối sự sống, và khi con ăn miếng bánh, con sẽ thấy ân điển ta chan hòa. Trong từng khoảnh khắc ấy, con sẽ học cách tạ ơn, và lời tạ ơn sẽ mở ra cánh cửa phép màu, khiến gia đình con ngập tràn niềm vui thật. Ta muốn con biết rằng niềm vui này không mong manh,
nhưng được xây dựng trên tình yêu ta, tình yêu không đổi, tình yêu bền vững vượt trên mọi thử thách. Con ơi, hãy biết ơn vì gia đình, vì tiếng cười, vì bữa ăn chung, vì trong đó con sẽ thấy một bức tranh thiên đàng ngay trên đất. Trong ánh mắt của cha mẹ, trong giọng nói của con trẻ, con hãy nhận ra ta đang thì thầm, khích lệ và chúc phước cho gia đình con. Ta phán rằng bữa ăn chính là nơi thử thách lòng con, để con học cách sẻ chia, học cách tha thứ và học cách gieo tình yêu thương không điều kiện. Con ơi, khi con tha thứ cho nhau trong bữa ăn, niềm vui chung sẽ được khôi phục, và đó chính là dấu ấn ta muốn in sâu trong gia đình. Mỗi ngày, khi gia đình con quây quần, ta hiện diện như ánh sáng, làm tan biến bóng tối và gieo vào lòng con niềm vui chan chứa ân điển. Hỡi con, nếu con mở lòng, con sẽ thấy ta không chỉ ban phước vật chất, nhưng còn ban phước tinh thần, ban sự chữa lành và niềm vui sâu sắc. Ta yêu từng tiếng nói thân thương, từng cái chạm tay dịu dàng, và ta biến tất cả thành lời ca ngợi, dâng lên như hương thơm trước ngôi ta. Con ơi, đừng sợ hãi thiếu thốn, vì ta là đấng đã nuôi dân ta bằng mana, và ta cũng đang nuôi dưỡng gia đình con trong từng bữa ăn hàng ngày. Hãy để mỗi bữa ăn trở thành nơi dạy dỗ con cái, để chúng học cách biết ơn, học cách cầu nguyện và học cách tìm thấy niềm vui trong ta. Trong sự đơn sơ, con hãy thấy sự phong phú, bởi ta chính là nguồn phước, và ta biến những điều nhỏ bé thành những phép màu kỳ diệu cho gia đình. Nếu con cảm thấy khát khao niềm vui, hãy trở về bàn ăn gia đình, vì nơi đó ta đã chuẩn bị sẵn phước lành, ban cho con dư dật và đầy tràn. Con ơi, hãy mở mắt thuộc linh để thấy rằng bữa ăn hàng ngày chính là lời mời gọi ta ban, để con bước vào sự sống sung mãn. Trong từng giây phút, ta muốn trái tim con mềm mại, để niềm vui không chỉ chạm vào môi miệng, nhưng thấm sâu vào linh hồn và biến đổi cuộc đời. Ta phán rằng niềm vui chung là khí giới chống lại sự tối tăm, và nếu gia đình con giữ chặt khí giới này, sẽ chẳng có quyền lực nào phá hủy. Con ơi, hãy tin cậy ta, vì khi con dâng bữa ăn lên ta, ta sẽ biến điều bình thường thành điều phi thường, và ban niềm vui vượt trên lý trí. Hãy tạ ơn ta, ngay cả trong bữa ăn đơn sơ, và con sẽ thấy thiên đàng mở ra, đổ xuống sự sống, đổ xuống niềm vui, đổ xuống sự chữa lành. Trong từng khoảnh khắc, con sẽ nhận ra ta là đấng thành tín, đấng không bỏ rơi, đấng luôn ban phước, và đấng luôn giữ gìn gia đình con. Con ơi, từ nay hãy chọn nhìn thấy phép màu trong từng bữa ăn, vì đó là cách con bước vào niềm vui chung ta ban cho đời sống. Và con ơi, hãy khắc ghi rằng niềm vui ấy không chỉ nuôi dưỡng một ngày, nhưng còn trở thành ngọn lửa thắp sáng cả hành trình gia đình con mãi mãi. Con yêu dấu, ta muốn con ghi nhớ rằng bữa ăn gia đình không chỉ thỏa mãn thân xác, nhưng còn là bàn tiệc thiêng liêng nơi ta gieo hạt giống niềm vui và bình an. Khi con ngồi cùng cha mẹ, cùng anh chị em, con hãy thấy đó chính là phước hạnh, vì nhiều người ngoài kia khát khao nhưng không tìm được giây phút ấy. Ta phán rằng niềm vui trong gia đình là di sản vô giá, và khi con giữ gìn di sản ấy, con đang lưu truyền một dòng phước đến tận thế hệ sau. Con ơi, hãy xem bữa ăn như một lễ hội thánh, vì nơi đó có ta, có tình yêu, có sự tha thứ và có sự chữa lành ngập tràn. Trong từng món ăn giản đơn, ta muốn con cảm nhận sự chu cấp của ta, để con biết rằng ta không bao giờ để gia đình con thiếu thốn bất cứ điều gì. Hỡi con, nếu con mở lòng tạ ơn, con sẽ thấy bữa ăn biến đổi, niềm vui chan hòa, và cả gia đình sẽ cùng nhau bước đi trong sự phước hạnh. Ta biết nhiều lúc con so sánh mình với người khác, nhưng hãy nhớ rằng niềm vui thật không nằm trong sự đầy đủ, mà trong sự hiện diện yêu thương ta ban. Trong từng câu chuyện sẻ chia, con sẽ thấy ta đang lắng nghe, đang đồng hành và đang thắp sáng niềm tin nơi mỗi thành viên trong gia đình con. Con ơi, đừng tìm kiếm niềm vui nơi xa xôi, bởi ngay trong bữa ăn hàng ngày, ta đã đặt phép màu để gia đình con sống trong hạnh phúc thật. Mỗi khi con ngồi cùng gia đình,
Hãy nghĩ rằng con đang ngồi tại bàn tiệc thiên thượng, nơi ta ban cho con tình yêu, sự sống và niềm vui dư dật. Trong tiếng cười, con hãy thấy thiên đàng mở ra. Trong ánh mắt, con hãy thấy tình yêu lan tỏa. Trong lời nói, con hãy thấy phước lành đong đầy. Ta phán rằng niềm vui trong gia đình là nền móng, và khi con xây dựng gia đình trên niềm vui ấy, sẽ chẳng có cơn bão nào có thể cuốn trôi. Con ơi, hãy nắm lấy cơ hội, vì mỗi bữa ăn là một khoảnh khắc để xây dựng ký ức, để gia đình con có thể nhớ mãi và được nâng đỡ mãi về sau. Trong từng chiếc ghế quanh bàn, ta thấy chỗ ngồi của từng người, và ta muốn tất cả đều cảm nhận được tình yêu và niềm vui chung trong ta. Nếu gia đình con có sự thiếu sót, đừng lo lắng, vì ta đang bổ khuyết, ta đang ban thêm, và ta đang gieo hạt giống vui mừng không bao giờ tắt. Con hãy mạnh mẽ trong đức tin, vì ta là đấng chu cấp, đấng ban phước, và đấng biến những điều giản dị thành niềm vui sâu lắng cho cả gia đình. Hỡi con, hãy nhớ rằng bữa ăn không chỉ nuôi dưỡng thân xác, mà còn là nơi con gieo lời cầu nguyện, gieo lời yêu thương và gặt hái sự chữa lành. Trong từng phút giây ấy, con hãy nhận ra rằng ta đang huấn luyện trái tim con biết tạ ơn, biết sẻ chia và biết sống trong niềm vui thật. Con ơi, khi gia đình con đồng lòng cầu nguyện, thì ngay cả bữa ăn đơn sơ cũng trở thành bàn tiệc phước hạnh, bởi ta hiện diện ngay tại đó. Ta phán rằng niềm vui chung chính là sợi dây nối kết các thế hệ, để ông bà, cha mẹ, con cái đều cùng nhau bước đi trong tình yêu ta. Con hãy trân trọng từng phút giây ấy, vì thời gian không thể quay lại, nhưng niềm vui nơi bữa ăn sẽ trở thành ký ức thiêng liêng mãi mãi khắc sâu. Trong từng nụ cười, con hãy thấy ánh sáng của ta. Trong từng câu chuyện, con hãy nghe tiếng thì thầm của ta. Trong từng giọt lệ, con hãy thấy chữa lành. Con ơi, đừng bao giờ bỏ lỡ cơ hội cùng gia đình ăn chung, bởi đó là cách ta nuôi dưỡng linh hồn, và cũng là cách ta ban phước. Nếu con biết giữ bữa ăn gia đình như một kho báu, thì ta hứa rằng gia đình con sẽ được bảo vệ, được chữa lành và được tràn ngập niềm vui. Trong từng ngày trôi qua, ta vẫn chờ đợi gia đình con mời ta vào bàn ăn, để ta ban niềm vui, ban sự sống và ban tình yêu dư dật. Hãy ghi nhớ, niềm vui chung nơi bữa ăn không chỉ dừng lại trong một khoảnh khắc, nhưng sẽ trở thành dòng chảy phước hạnh suốt đời gia đình con. Và con ơi, từ nay hãy bước vào từng bữa ăn với tấm lòng tạ ơn, vì đó chính là bàn tiệc tình yêu, nơi ta ban phước và niềm vui đời đời. Con yêu dấu, ta muốn con biết rằng từng bữa ăn gia đình không chỉ là khoảnh khắc thoáng qua, nhưng là chiếc cầu nối trời và đất, nơi ta gieo phước lành. Khi con cùng gia đình ngồi lại, chia sẻ món ăn đơn sơ, ta hiện diện ở đó để ban niềm vui chung, niềm vui vượt xa mọi thước đo của trần thế. Trong từng tiếng cười giòn tan, ta nghe được lời ngợi khen dâng lên, và trong từng ánh mắt thân thương, ta thấy trái tim con đang rung động bởi tình yêu. Con ơi, ta yêu sự hiệp một, bởi chính trong sự hiệp một, ta ban phước dư dật, và niềm vui ấy trở thành dòng sông chảy mãi không ngừng nghỉ. Nếu một ngày gia đình con đối diện thiếu thốn, đừng lo sợ, vì ta là đấng chu cấp, và chính nơi bàn ăn, ta vẫn làm phép màu dư đầy. Còn hãy nhớ lại, ta đã hóa bánh nuôi đoàn dân đông, và ta cũng có thể biến bữa ăn đơn sơ của gia đình con thành bàn tiệc phước hạnh dồi dào. Trong sự bình dị, con sẽ thấy sự cao quý. Trong sự nhỏ bé, con sẽ thấy sự vĩ đại. Trong sự đơn sơ, con sẽ thấy tình yêu ta tràn đầy. Con ơi, đừng tìm kiếm điều xa hoa để lấp đầy niềm vui, bởi niềm vui thật nằm trong tiếng nói thân thương, trong sự gắn bó và trong sự hiệp một. Ta phán rằng, gia đình nào biết giữ gìn bữa ăn chung, gia đình ấy sẽ giữ được ngọn lửa yêu thương, và ngọn lửa ấy sẽ soi sáng cả dòng dõi. Hãy để mỗi bữa ăn trở thành giờ phút linh thánh, nơi con được nhắc nhớ rằng ta là đấng trung tín, ban niềm vui và sự sống đời đời. Trong từng hạt cơm, con hãy thấy sự quan phòng. Trong từng miếng bánh, con hãy thấy ân điển. Trong từng hớp nước, con hãy thấy tình yêu ta không đổi. Con ơi,
hãy để tâm hồn con nhạy bén, nhận ra rằng ta đang hiện diện, ngay cả trong khoảnh khắc tưởng chừng bình thường nhất của đời sống gia đình. Nếu gia đình con trải qua ngày khó khăn, hãy ngồi lại bên nhau, vì trong sự sẻ chia, ta sẽ ban sự bình an và phục hồi niềm vui đã mất. Hỡi con, ta yêu khi nghe gia đình con cầu nguyện trước bữa ăn, bởi lời cầu nguyện ấy mở ra thiên đàng, và thiên đàng tuôn đổ phước hạnh xuống từng người. Trong từng nụ cười, ta thấy sự hy vọng. Trong từng lời nói, ta thấy sự khích lệ. Trong từng giọt lệ, ta thấy sự chữa lành được ta ban xuống. Con ơi, đừng nghĩ rằng ta chỉ hiện diện trong đền thờ, bởi nơi gia đình con, trong bữa ăn hàng ngày, ta cũng hiện diện, ban phước và ban sự sống. Ta phán rằng, nơi nào có sự tạ ơn, nơi đó có niềm vui. Nơi nào có niềm vui, nơi đó có tình yêu. Nơi nào có tình yêu, nơi đó có ta. Con hãy mở lòng ra, để bữa ăn không chỉ nuôi thân xác, nhưng còn nuôi dưỡng linh hồn, và gieo vào trái tim con sự sống đời đời. Nếu con nhìn thấy sự đơn sơ, hãy nhớ rằng ta đang biến đổi nó, bởi phép màu của ta luôn ẩn giấu trong những điều bình dị nhất trên đời. Con ơi, hãy giữ thói quen biết ơn, vì lòng biết ơn sẽ làm gia đình con trở nên mạnh mẽ, và làm niềm vui chung trở thành nền móng vững chắc. Trong từng khoảnh khắc, ta muốn con hiểu rằng bữa ăn không chỉ là thực phẩm, nhưng còn là bài học yêu thương, bài học chia sẻ, và bài học về ân điển. Hỡi con, đừng sợ những ngày thiếu thốn, vì ta là đấng đầy đủ. Ta không để gia đình con thiếu vắng, nhưng luôn ban phước để niềm vui chan chứa. Trong sự hiệp một, con sẽ thấy sức mạnh. Trong sự cầu nguyện, con sẽ thấy phép màu. Trong sự tạ ơn, con sẽ thấy thiên đàng mở ra giữa gia đình. Con ơi, hãy bước đi với tấm lòng trọn vẹn, để niềm vui không chỉ dừng lại trong một ngày, nhưng còn trở thành nguồn suối sống cho cả đời gia đình. Trong từng bữa ăn, con hãy khắc ghi rằng ta chính là trung tâm, và khi ta ở giữa, niềm vui sẽ mãi tuôn trào, không bao giờ khô cạn. Con ơi, từ nay, hãy trân quý từng phút giây gia đình, vì đó chính là phép màu của tình yêu, phép màu của niềm vui chung ta ban. Và con ơi, hãy để lòng biết ơn dẫn dắt, để mỗi bữa ăn trở thành bàn tiệc thiêng liêng, nơi ta gieo phước lành và ban niềm vui đời đời. Con yêu dấu, ta muốn con nhìn thấy sự thiêng liêng trong từng bữa ăn, bởi đó không chỉ là khoảnh khắc thường ngày, nhưng là phép màu ta ban cho gia đình. Khi gia đình con cùng nhau quây quần, ta thấy niềm vui tràn ngập, và ta làm cho sự hiện diện ấy trở thành dòng sông phước hạnh chảy mãi không hề cạn. Con ơi, đừng coi nhẹ giây phút sẻ chia, bởi chính trong sẻ chia, ta đổ xuống tình yêu, ta chữa lành vết thương, và ta ban sự gắn kết bền chặt. Trong từng lời nói nhẹ nhàng, ta gieo hạt giống yêu thương. Trong từng cái nhìn trìu mến, ta gieo niềm hy vọng. Trong từng nụ cười, ta gieo sự chữa lành. Hỡi con, hãy biết rằng phước hạnh không nằm trong của cải chất đầy, nhưng trong tình yêu gia đình, nơi có ta và nơi có niềm vui thật. Nếu con học biết tạ ơn, bữa ăn đơn sơ cũng biến thành bàn tiệc dư dật, vì ta ban phước vượt trên điều mắt con có thể nhìn thấy. Con ơi, ta không muốn gia đình con sống trong lo lắng, nhưng muốn gia đình con sống trong niềm vui, vì ta là đấng chu cấp mọi nhu cầu. Trong từng hạt gạo, con hãy thấy sự quan phòng. Trong từng giọt nước, con hãy thấy sự nhân từ. Trong từng món ăn, con hãy thấy tình yêu ta bền vững. Ta phán rằng, bữa ăn gia đình chính là nơi con học yêu thương, học nhẫn nhịn và học cách sống trong niềm vui đến từ ta chứ không từ đời. Con hãy ngồi xuống với tấm lòng trọn vẹn, để ta có thể ban phước, và để con cảm nhận được niềm vui chung mà ta đã chuẩn bị sẵn. Trong từng tiếng cười vang lên, con hãy thấy thiên đàng hòa vào đất. Trong từng ánh mắt, con hãy thấy ta mỉm cười, ban sự sống dư đầy. Con ơi, đừng để gia đình thiếu đi giây phút ăn chung, bởi chính trong đó, niềm vui được phục hồi, và tình yêu trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ. Nếu có ngày gia đình con gặp khó khăn, hãy nhớ đến những bữa ăn đã cùng nhau,
vì ký ức ấy sẽ trở thành nguồn an ủi thật sâu. Ta vui khi thấy con trò chuyện, khi con lắng nghe, khi con sẻ chia, bởi những hành động nhỏ bé ấy làm nên bức tranh lớn của tình yêu. Con ơi, hãy biết rằng ta ở cùng, ta không bao giờ rời xa, và ta luôn hiện diện trong từng giây phút gia đình con sum họp. Trong từng khoảnh khắc tạ ơn, con đang mở cửa cho thiên đàng, và thiên đàng đổ xuống phước hạnh, khiến niềm vui gia đình con chan chứa không dứt. Hỡi con, ta phán rằng niềm vui chung trong gia đình chính là nền tảng vững chắc, và nếu giữ được nền tảng này, gia đình con sẽ không bao giờ lung lay. Con hãy nhớ rằng ta không chỉ ban của ăn, nhưng còn ban lời hứa, ban niềm hy vọng và ban sự sống vĩnh hằng cho gia đình con. Trong từng miếng bánh, con hãy thấy sự nhân từ. Trong từng chén cơm, con hãy thấy sự trung tín. Trong từng bữa ăn, con hãy thấy ân điển của ta. Con ơi, hãy trân trọng bữa ăn hàng ngày, vì đó là dịp ta cho gia đình con gần lại, để học yêu thương và để nuôi dưỡng niềm tin thật. Nếu gia đình con giữ được sự hiệp một, niềm vui sẽ chảy mãi như dòng suối trong lành, không gì có thể ngăn cản, không gì có thể làm khô cạn. Trong từng ngày, ta nhắc con rằng bữa ăn chính là lời mời gọi, để con bước vào sự sống dư dật và để con cảm nhận được tình yêu vô biên. Con hãy giữ lòng biết ơn, vì lòng biết ơn sẽ mở ra kho báu thiên thượng, ban cho gia đình con niềm vui, sự bình an và phước hạnh bền lâu. Hỡi con, hãy học cách chia sẻ, vì trong chia sẻ có niềm vui, trong niềm vui có sự chữa lành, và trong sự chữa lành có tình yêu của ta. Trong từng bữa ăn, con hãy ngẩng đầu cảm tạ, vì khi con tạ ơn, ta sẽ ban thêm, và niềm vui sẽ trở thành di sản quý báu cho thế hệ sau. Con ơi, hãy giữ cho gia đình con đặt ta làm trung tâm, vì khi ta là trung tâm, niềm vui sẽ mãi tồn tại, và tình yêu sẽ không bao giờ cạn. Và con ơi, từ nay, hãy trân trọng từng phút giây bên bàn ăn, vì đó chính là nơi ta gieo phép màu, ban niềm vui chung cho gia đình mãi mãi. Con yêu dấu, ta muốn con biết rằng niềm vui trong bữa ăn không chỉ là niềm vui thoáng qua, nhưng chính là hạt giống ta gieo để gia đình được lớn lên. Trong từng món ăn giản đơn, ta ban phước hạnh dư đầy. Trong từng khoảnh khắc ngồi lại, ta đem thiên đàng đến gần, để gia đình con cảm nhận được sự sống thật. Con ơi, hãy nhìn thấy phép màu trong từng phút giây, vì ngay cả khi con nghĩ rằng mọi sự bình thường, ta vẫn đang làm việc để ban phước cho con. Nếu một ngày con cảm thấy mệt mỏi, hãy nhớ đến tiếng cười nơi bàn ăn, vì đó là minh chứng tình yêu và là nơi ta chữa lành vết thương. Trong từng ánh mắt trao nhau, con sẽ thấy tình yêu không lời. Trong từng nụ cười, con sẽ thấy hy vọng. Trong từng sẻ chia, con sẽ thấy phước hạnh ta ban. Con ơi, đừng để những bận rộn lấy mất khoảnh khắc gia đình, bởi chính trong những khoảnh khắc nhỏ bé, ta gieo vào lòng con niềm vui không thể lay chuyển. Ta phán rằng bữa ăn chính là bàn thờ sống động, nơi con dâng lời tạ ơn, và nơi ta tuôn đổ phước hạnh trên cả gia đình con. Trong từng hạt cơm, con hãy thấy sự trung tín của ta. Trong từng giọt nước, con hãy thấy ân điển của ta. Trong từng lời nói, con hãy thấy tình yêu ta. Con ơi, hãy chọn nhìn thấy phước hạnh thay vì thiếu thốn, vì khi con biết ơn, ta sẽ biến điều nhỏ bé thành phép màu, và biến bữa ăn thành niềm vui. Nếu gia đình con biết cầu nguyện, thì bữa ăn hàng ngày sẽ trở thành bàn tiệc của thiên đàng, nơi sự chữa lành và bình an được ban xuống dồi dào. Ta muốn con hiểu rằng sự hiệp một trong gia đình là chiếc chìa khóa mở ra phước hạnh, và trong sự hiệp một ấy, niềm vui chung được bền vững mãi. Con ơi, hãy để từng bữa ăn trở thành khoảnh khắc lưu giữ trong ký ức, vì ký ức ấy sẽ trở thành ngọn đèn dẫn đường cho con trong tương lai. Trong từng tiếng cười rộn ràng, ta thấy thiên đàng mở ra. Trong từng lời động viên, ta thấy trái tim được chữa lành. Trong từng ánh mắt, ta thấy tình yêu. Nếu một ngày con cô đơn, hãy nhớ rằng ta đang ở đó. Ta ngồi cùng gia đình con, và ta ban cho con niềm vui vượt trên mọi nỗi buồn. Con ơi, hãy luôn mời ta vào bàn ăn, vì khi có ta,
niềm vui sẽ trọn vẹn và tình yêu sẽ tuôn tràn không bao giờ khô cạn. Trong từng phút giây, ta muốn con biết rằng bữa ăn gia đình không chỉ là sự nuôi dưỡng, nhưng còn là bài học yêu thương và bài học tạ ơn. Hỡi con, nếu con mở lòng, con sẽ thấy phước hạnh đang bao quanh và niềm vui chung đang chảy trong từng thành viên, kết nối họ lại bằng sợi dây yêu thương. Ta phán rằng bữa ăn là nơi con học cách sống, học cách yêu và học cách tha thứ, để gia đình con được dựng xây trên nền tảng bình an. Con ơi, hãy để lòng biết ơn dẫn dắt, để mỗi bữa ăn trở thành kho báu, một minh chứng sống động rằng ta là đấng luôn chu cấp và ban phước. Nếu gia đình con chia sẻ điều họ biết ơn, niềm vui sẽ được nhân rộng và phước hạnh sẽ lan tỏa, biến bữa ăn thành ngọn lửa sưởi ấm linh hồn. Con ơi, ngay lúc này, ta khích lệ con hãy để lại bình luận, chia sẻ niềm vui hoặc phước lành con đã từng nhận được, để ánh sáng lan tỏa khắp nơi. Trong từng lời chia sẻ ấy, ta sẽ dùng để nâng đỡ những người khác, và chính con cũng sẽ được củng cố niềm tin khi đọc thấy chứng nhân của họ. Ta muốn con hiểu rằng khi con mở lòng chia sẻ, niềm vui không chỉ ở lại với con, nhưng sẽ lan rộng như dòng sông, chảy mãi không ngừng. Con ơi, hãy để bữa ăn gia đình không chỉ nuôi dưỡng thể xác, nhưng còn là lời chứng rằng ta là đấng sống, đấng ban phước và đấng giữ gìn. Trong từng nụ cười, ta nhìn thấy sự sống. Trong từng giây phút, ta nhìn thấy niềm tin. Trong từng lời tạ ơn, ta nhìn thấy thiên đàng tuôn tràn. Nếu con biết trân trọng điều nhỏ bé, con sẽ thấy phép màu. Nếu con biết tạ ơn trong điều đơn sơ, con sẽ thấy thiên đàng. Nếu con biết yêu thương, con sẽ thấy ta. Con ơi, hãy khắc ghi trong lòng rằng niềm vui trong bữa ăn chính là ngọn đèn soi sáng gia đình và giữ cho họ luôn bước đi trong ánh sáng. Và con ơi, từ nay hãy để mỗi bữa ăn trở thành cơ hội để tạ ơn, cơ hội để yêu thương và cơ hội để sống trong niềm vui chung đời đời. Con yêu dấu, ta muốn con biết rằng mỗi bữa ăn gia đình chính là bàn tiệc thiêng liêng, nơi ta ban sự hiện diện và nơi tình yêu được nuôi dưỡng từng ngày. Trong từng khoảnh khắc sẻ chia, ta thấy gia đình con lớn lên trong tình yêu. Trong từng nụ cười, ta thấy niềm vui chung được củng cố. Trong từng lời nói, ta thấy phước hạnh. Con ơi, hãy mở rộng trái tim để thấy rằng ngay cả những điều nhỏ bé như chiếc bát cơm cũng là minh chứng tình yêu ta dành cho gia đình con. Nếu con biết ơn trong điều giản dị, ta sẽ biến nó thành phép màu. Nếu con trân trọng từng khoảnh khắc, ta sẽ biến nó thành niềm vui đời đời. Hỡi con, ta không muốn gia đình con chỉ ăn uống, nhưng muốn họ học cách yêu thương, cách tha thứ và cách hiệp một trong sự hiện diện của ta. Trong từng món ăn đặt trên bàn, con hãy thấy bàn tay ta. Trong từng giây phút, con hãy thấy ân điển ta. Trong từng tiếng cười, con hãy thấy sự chữa lành. Con ơi, ta biết có những ngày gia đình con yếu đuối, nhưng chính nơi bàn ăn, ta phục hồi họ, ban thêm sức mạnh và thắp lại ngọn lửa yêu thương. Nếu con mời ta vào bữa ăn, ta sẽ biến sự đơn sơ thành phước hạnh, biến sự thiếu thốn thành dư dật và biến nước mắt thành tiếng ca vui mừng. Con ơi, hãy nhớ rằng bữa ăn gia đình chính là khoảnh khắc ta huấn luyện linh hồn, dạy con cách biết ơn, cách chia sẻ và cách sống trong tình yêu. Trong từng phút giây ấy, con sẽ thấy rằng niềm vui thật không do thế gian ban, nhưng đến từ ta, đấng luôn chu cấp, đấng luôn thành tín đời đời. Hỡi con, đừng bỏ lỡ cơ hội được ngồi bên gia đình, vì thời gian trôi nhanh, nhưng ký ức về niềm vui nơi bàn ăn sẽ còn mãi. Trong từng ánh mắt thân thương, ta gieo hy vọng. Trong từng lời cầu nguyện nhỏ bé, ta gieo niềm tin. Trong từng cái nắm tay, ta gieo sự gắn kết. Con ơi, ta muốn gia đình con hiểu rằng bữa ăn chính là bàn tiệc của thiên đàng, nơi ta ban sự chữa lành và nơi niềm vui chung tuôn tràn. Nếu gia đình con giữ được thói quen ăn chung, ta sẽ bảo vệ họ khỏi sự chia rẽ và ban cho họ tình yêu mạnh mẽ vượt trên mọi thử thách. Con ơi, hãy nhớ rằng phước hạnh không nằm ở số lượng,
nhưng nằm trong sự hiện diện, không nằm trong vật chất, nhưng nằm trong tình yêu thật. Trong từng khoảnh khắc tạ ơn, ta nhìn thấy trái tim con mềm mại. Trong từng giọt nước mắt, ta nhìn thấy sự khiêm nhường. Trong từng nụ cười, ta nhìn thấy sự chiến thắng. Hỡi con, ta phán rằng bữa ăn gia đình chính là vườn nho ta trồng, và khi con chăm sóc bằng tình yêu, con sẽ gặt hái niềm vui dư dật. Con ơi, hãy để lời cầu nguyện mở đầu và kết thúc mỗi bữa ăn, vì khi con dâng lời tạ ơn, ta sẽ đổ phước lành xuống trên từng thành viên. Trong từng ngày trôi qua, ta muốn con khắc ghi rằng bữa ăn gia đình chính là phép màu, và niềm vui trong đó chính là quà tặng ta ban. Nếu con trân trọng phút giây ấy, ta sẽ làm gia đình con trở thành nguồn phước cho nhiều người, để họ cũng được nhìn thấy ánh sáng ta ban. Con ơi, hãy xem bữa ăn như một bàn tiệc giao ước, vì nơi đó ta nhắc nhở rằng ta yêu gia đình con, và ta không bao giờ lìa bỏ họ. Trong từng tiếng cười vang lên, ta nghe thấy bài ca ngợi khen. Trong từng ánh mắt trao nhau, ta nhìn thấy sự hiệp một. Trong từng lời nói, ta thấy niềm vui thật. Con ơi, hãy biết rằng bữa ăn không chỉ nuôi thân xác, nhưng còn nuôi dưỡng linh hồn, và biến gia đình con thành chứng nhân sống động về tình yêu ta. Nếu con giữ lòng biết ơn, niềm vui sẽ không bao giờ cạn. Nếu con giữ sự hiệp một, tình yêu sẽ không bao giờ phai. Nếu con giữ ta, phước hạnh sẽ không bao giờ dứt. Hỡi con, hãy nhớ rằng bữa ăn chính là nơi ta luyện tập gia đình con, để họ học cách sống trong ánh sáng và học cách yêu thương như ta yêu. Con ơi, từ nay hãy chọn giữ gìn khoảnh khắc này, vì đó chính là ngọc quý của tình yêu, ngọc quý của niềm vui chung ta ban. Và con ơi, hãy tạ ơn ta mỗi ngày, để niềm vui chung trong gia đình con được củng cố, và để phước hạnh tuôn chảy đến đời đời chẳng dứt. Con yêu dấu, ta muốn con hiểu rằng bữa ăn gia đình không chỉ dừng lại ở khoảnh khắc hiện tại, nhưng còn gieo vào tương lai những hạt giống của niềm vui bất diệt. Khi con ngồi lại bên nhau, con không chỉ chia sẻ món ăn, nhưng con đang cùng nhau xây dựng ký ức thiêng liêng, sẽ trở thành ánh sáng cho các thế hệ mai sau. Trong từng tiếng cười giòn tan, ta nghe được âm vang của thiên đàng. Trong từng lời trò chuyện nhẹ nhàng, ta thấy sự chữa lành lan rộng. Trong từng ánh mắt, ta thấy tình yêu. Con ơi, ta ban cho gia đình con bữa ăn không chỉ để nuôi dưỡng thân xác, nhưng còn để kết nối linh hồn và làm mạnh mẽ hơn sự hiệp một. Nếu có lúc con thấy những lo lắng làm mờ đi niềm vui, hãy nhớ rằng ta vẫn ở đó, vẫn giữ gia đình con trong bình an của ta. Trong từng món ăn dọn ra, ta nhìn thấy lòng biết ơn của con, và chính lòng biết ơn ấy mở ra cửa thiên đàng, để phước hạnh tràn xuống dư dật. Con ơi, hãy biết rằng ta là đấng ban phát, đấng không để gia đình con thiếu thốn, nhưng luôn chu cấp mọi sự, để niềm vui chung mãi được duy trì. Ta phán rằng sự đơn sơ có thể trở thành phép màu, nếu con đặt ta ở trung tâm, và trong phép màu ấy, gia đình con sẽ tìm được hạnh phúc. Trong từng miếng bánh, ta gieo hy vọng. Trong từng chén nước, ta gieo sự sống. Trong từng phút giây, ta gieo tình yêu, để niềm vui chung không bao giờ khô cạn. Con ơi, hãy nhớ rằng bữa ăn gia đình chính là bàn tiệc ân điển, nơi ta nuôi dưỡng con không chỉ bằng lương thực, nhưng còn bằng lời hứa vĩnh hằng. Nếu gia đình con biết trân trọng khoảnh khắc này, thì ngay cả những ngày khó khăn cũng trở nên ngọt ngào, vì tình yêu sẽ xua tan đi mọi cay đắng. Hỡi con, hãy để bữa ăn trở thành cầu nối con với ta, nối gia đình với thiên đàng, để mọi sự đều bày tỏ vinh hiển của ta. Trong từng ánh mắt, ta thấy niềm hy vọng. Trong từng tiếng cười, ta thấy sự khích lệ. Trong từng lời cầu nguyện, ta thấy đức tin đang lớn dần. Con ơi, đừng tìm kiếm điều xa xôi, bởi ngay trong khoảnh khắc đơn giản nhất, ta đã đặt sẵn niềm vui, và ta đang chờ con nhận lấy. Nếu một ngày con cảm thấy mệt mỏi, hãy nhớ rằng bữa ăn chung chính là phép màu, để con được nghỉ ngơi, và để linh hồn con được chữa lành. Trong từng phút giây ấy, con sẽ thấy sự hiện diện của ta,
và con sẽ biết rằng niềm vui thật chỉ có thể tìm thấy nơi ta mà thôi. Con ơi, hãy để từng bữa ăn trở thành bàn tiệc tạ ơn, để thiên đàng có thể mở ra và để phước hạnh có thể chảy xuống trên gia đình con. Nếu gia đình con biết dâng lời cầu nguyện thì chính ta sẽ chúc phước, sẽ gìn giữ và sẽ làm cho niềm vui chung bền vững mãi không hề phai. Trong từng ngày, ta nhắc nhở con rằng tình yêu chính là gia vị lớn nhất, và khi tình yêu hiện diện, mọi món ăn đều trở nên ngon lành và phước hạnh. Con ơi, hãy học cách chia sẻ, vì trong sự sẻ chia, con sẽ tìm thấy niềm vui, và trong niềm vui, con sẽ tìm thấy sức mạnh để bước đi. Hỡi con, ta phán rằng bữa ăn chính là nơi thiên đàng và trần gian gặp gỡ, và nơi con được nhắc nhớ rằng ta luôn ở cùng con. Trong từng hơi thở, ta ban sự sống. Trong từng nụ cười, ta ban hy vọng. Trong từng giây phút, ta ban tình yêu để gia đình con được đầy tràn. Con ơi, hãy giữ bữa ăn như một ngọc quý, vì khi con biết trân trọng, niềm vui sẽ không ngừng tuôn trào và tình yêu sẽ mãi mãi hiện diện. Nếu con dâng lời tạ ơn, bữa ăn đơn sơ cũng trở thành bàn tiệc dư dật. Nếu con cầu nguyện, phước hạnh sẽ đổ xuống. Nếu con chia sẻ, niềm vui sẽ nhân lên. Trong từng khoảnh khắc ấy, ta muốn con khắc ghi rằng ta là nguồn vui, ta là nguồn sống, và ta là đấng làm mới gia đình con mỗi ngày. Con ơi, từ nay hãy chọn sống trong biết ơn, vì lòng biết ơn sẽ giữ gia đình con trong ánh sáng và giữ niềm vui chung mãi sáng rực giữa đời. Và con ơi, hãy tin rằng ta luôn hiện diện để biến từng bữa ăn thành phép màu, và để niềm vui trong gia đình con trở nên vĩnh hằng mãi mãi. Con yêu dấu, ta muốn con thấy rằng bữa ăn gia đình không chỉ dừng lại trong hiện tại, nhưng còn để lại dấu ấn thiêng liêng, nuôi dưỡng linh hồn con suốt hành trình dài. Khi con cùng gia đình ngồi quanh bàn ăn, ta thấy thiên đàng mở ra, và ta gieo vào lòng con niềm vui chung, niềm vui chẳng điều gì có thể cướp mất. Trong từng món ăn, ta đặt lời hứa. Trong từng ánh mắt, ta đặt tình yêu. Trong từng nụ cười, ta đặt sự chữa lành, để gia đình con được trọn vẹn. Con ơi, đừng bao giờ coi nhẹ khoảnh khắc bình dị, vì chính trong khoảnh khắc ấy, ta bày tỏ quyền năng và ban phước để gia đình con bước đi mạnh mẽ. Nếu có lúc con thấy gia đình không đủ đầy, hãy nhớ rằng ta là đấng chu cấp, và ta có thể biến những điều nhỏ bé thành dư dật vô cùng. Con ơi, hãy giữ tấm lòng biết ơn, vì lòng biết ơn mở ra cánh cửa phép màu, và niềm vui chung sẽ tuôn tràn, làm ấm áp mọi trái tim trong gia đình. Ta phán rằng bữa ăn chính là bàn thờ thiêng liêng, nơi con dâng lời cảm tạ, và nơi ta ban phước để sự sống đời đời chảy tràn không bao giờ dứt. Trong từng giây phút, con hãy để ý đến sự hiện diện của ta, bởi ta đang ngồi cùng gia đình, đang lắng nghe và đang gieo niềm vui trong lòng con. Hỡi con, hãy biết rằng sự đơn sơ cũng có thể chứa đựng sự vĩ đại, vì ta làm phép màu ngay trong điều bình thường và biến nó thành nguồn phước. Con ơi, khi con chia sẻ miếng bánh với nhau, con cũng đang chia sẻ tình yêu, và trong tình yêu ấy, ta hiện diện để biến đổi gia đình con. Nếu gia đình con biết cầu nguyện, thì bữa ăn hàng ngày sẽ không còn chỉ là khoảnh khắc thoáng qua, nhưng là nơi thiên đàng và trần gian gặp gỡ. Trong từng nụ cười, ta thấy hy vọng được phục hồi. Trong từng lời nói, ta thấy đức tin được nâng cao. Trong từng cái ôm, ta thấy tình yêu lan rộng. Con ơi, hãy trân trọng những giây phút này, vì thời gian trôi nhanh, nhưng niềm vui chung sẽ trở thành ký ức thiêng liêng, nuôi dưỡng linh hồn con mãi mãi. Trong từng hạt cơm, ta ghi dấu ân điển. Trong từng chén nước, ta ghi dấu trung tín. Trong từng bữa ăn, ta ghi dấu tình yêu đời đời của ta. Con ơi, đừng để gia đình con quên đi giá trị của bữa ăn, vì đó là khoảnh khắc ta cho họ ngồi lại bên nhau để yêu thương và gắn kết. Nếu con biết tạ ơn, ta sẽ mở rộng phước hạnh. Nếu con biết chia sẻ, ta sẽ ban thêm niềm vui. Nếu con biết yêu thương, ta sẽ ban sự sống. Trong từng ngày, ta muốn con nhận ra rằng bữa ăn gia đình không chỉ nuôi thân xác,
nhưng còn nuôi dưỡng linh hồn và xây dựng niềm tin bền vững. Con ơi, hãy để từng phút giây trở thành bàn tiệc ân điển, nơi tình yêu được chia sẻ, nơi niềm vui được củng cố và nơi phước hạnh được tuôn tràn. Hỡi con, ta phán rằng phước hạnh không nằm trong sự giàu có, nhưng trong sự hiện diện của ta. Và khi ta hiện diện, gia đình con sẽ không bao giờ thiếu thốn. Trong từng hơi thở, ta ban sự sống. Trong từng lời cầu nguyện, ta ban sức mạnh. Trong từng tiếng cười, ta ban sự chữa lành cho mọi tâm hồn. Con ơi, hãy chọn giữ gìn bữa ăn gia đình, vì đó là viên ngọc quý, và viên ngọc ấy chính là niềm vui chúng ta ban cho gia đình con. Nếu có ngày gia đình con rơi vào thử thách, hãy nhớ đến những khoảnh khắc ngồi lại bên nhau, vì ký ức ấy sẽ giữ cho họ niềm tin bền vững. Trong từng món ăn, con sẽ thấy dấu vết tình yêu. Trong từng ánh mắt, con sẽ thấy sự tha thứ. Trong từng khoảnh khắc, con sẽ thấy sự hiện diện ta. Con ơi, hãy khắc ghi rằng niềm vui trong bữa ăn không chỉ là phước hạnh nhất thời, nhưng là di sản đời đời ta muốn gia đình con gìn giữ. Trong từng phút giây, ta muốn trái tim con tràn ngập sự tạ ơn, vì tạ ơn sẽ mở ra thiên đàng, và thiên đàng sẽ đổ xuống phước hạnh dồi dào. Con ơi, từ nay, hãy chọn bước đi trong sự biết ơn, vì trong biết ơn có niềm vui, trong niềm vui có tình yêu, và trong tình yêu có ta. Và con ơi, hãy để mỗi bữa ăn trở thành lời nhắc nhớ rằng ta chính là nguồn phước, và ta chính là niềm vui chung không bao giờ phai nhạt. Con yêu dấu, ta muốn con biết rằng niềm vui trong bữa ăn gia đình không chỉ làm tươi mới hiện tại, nhưng còn gieo sức mạnh cho tương lai mỗi người thân yêu. Trong từng khoảnh khắc sum họp, ta gieo niềm tin. Trong từng lời trò chuyện, ta gieo sự hy vọng. Trong từng ánh mắt, ta gieo tình yêu không bao giờ phai nhạt. Con ơi, đừng tìm kiếm phép màu ở nơi xa xôi, bởi ngay trong bữa ăn giản đơn, ta đã đặt phép màu để gia đình con được sống trong phước hạnh dư dật. Nếu con mở mắt thuộc linh, con sẽ thấy rằng mỗi chiếc ghế quanh bàn ăn chính là minh chứng về sự quan phòng của ta cho từng thành viên. Trong từng nụ cười trẻ thơ, con hãy thấy thiên đàng mở ra. Trong từng nếp nhăn của cha mẹ, con hãy thấy sự trung tín. Trong từng hơi thở, con hãy thấy ân điển. Hỡi con, ta yêu khi thấy gia đình con biết ơn, vì lòng biết ơn mở ra thiên đàng, và thiên đàng đổ xuống niềm vui không bao giờ khô cạn. Nếu con tạ ơn ta, thì bữa ăn đơn sơ cũng trở thành bàn tiệc thiêng liêng. Nếu con cầu nguyện, thì phước hạnh sẽ tràn xuống dồi dào trên gia đình. Con ơi, hãy giữ thói quen hiệp một, vì sự hiệp một sẽ làm gia đình mạnh mẽ, và sự mạnh mẽ sẽ gìn giữ niềm vui chung qua mọi thử thách. Trong từng ánh mắt thân thương, ta thấy gia đình con đang được chữa lành. Trong từng tiếng cười, ta thấy niềm tin được củng cố. Trong từng lời nói, ta thấy tình yêu lan rộng. Nếu có ngày gia đình con trải qua khốn khó, hãy ngồi lại bên nhau, vì nơi bàn ăn, ta sẽ phục hồi và ban sự bình an chẳng ai cướp mất. Con ơi, hãy nhớ rằng bữa ăn không chỉ là sự no đủ, nhưng còn là lời hứa rằng ta yêu gia đình, và ta luôn hiện diện trong từng khoảnh khắc. Trong từng giọt nước, con hãy thấy sự nhân từ. Trong từng hạt gạo, con hãy thấy sự chu cấp. Trong từng món ăn, con hãy thấy tình yêu ta chan chứa. Con ơi, hãy để trái tim con học cách biết ơn, vì biết ơn biến đổi tâm hồn, và tâm hồn được biến đổi sẽ trở thành nguồn vui cho nhiều người. Ta phán rằng bữa ăn gia đình là bàn thờ nhỏ bé, nơi con dâng lời cầu nguyện, và nơi ta đổ xuống phước lành, làm tươi mới linh hồn từng người. Trong từng khoảnh khắc, ta muốn con hiểu rằng niềm vui thật không đến từ vật chất, nhưng từ sự hiện diện của ta, đấng yêu thương và gìn giữ gia đình. Con ơi, hãy nhớ rằng bữa ăn hàng ngày chính là cơ hội để ta bày tỏ phép màu, và để gia đình con cảm nhận được tình yêu không đổi. Nếu con giữ lòng hiệp một, niềm vui sẽ không bao giờ cạn. Nếu con giữ lòng biết ơn, phước hạnh sẽ không bao giờ dứt. Nếu con giữ ta, tình yêu sẽ mãi mãi. Trong từng tiếng thì thầm cầu nguyện, ta nghe thấy niềm tin. Trong từng ánh mắt, ta thấy sự hy vọng.
Trong từng nụ cười, ta thấy phước hạnh đang lan tỏa. Hỡi con, ta biết thế gian cuốn con đi, nhưng đừng để nó lấy mất khoảnh khắc quý giá, bởi chính trong khoảnh khắc ấy ta làm nên điều kỳ diệu. Con ơi, hãy xem bữa ăn như một di sản, vì niềm vui trong đó sẽ đi cùng gia đình con, vượt qua thời gian và trở thành ngọn đèn soi sáng. Trong từng cái nắm tay, con sẽ thấy sự hiệp một. Trong từng ánh mắt, con sẽ thấy sự khích lệ. Trong từng giọt lệ, con sẽ thấy sự chữa lành. Con ơi, hãy chọn giữ khoảnh khắc này như báu vật, vì không phải ai cũng có cơ hội, và ta muốn gia đình con biết trân trọng điều ta ban. Nếu gia đình con biết cầu nguyện trước mỗi bữa ăn, thì lời cầu nguyện ấy sẽ trở thành tấm khiên, che chở và bảo vệ họ khỏi mọi sự dữ. Trong từng phút giây, con hãy nhớ rằng bữa ăn gia đình chính là phép màu của sự hiệp một, phép màu của tình yêu, phép màu của niềm vui. Con ơi, hãy sống với tấm lòng tạ ơn, để niềm vui luôn tuôn chảy, để phước hạnh luôn đầy tràn, và để tình yêu luôn tỏa sáng trong gia đình con. Trong từng ánh mắt thân thương, ta thấy thiên đàng phản chiếu. Trong từng nụ cười, ta thấy ánh sáng. Trong từng lời nói, ta thấy sự sống lan tỏa. Và con ơi, từ nay, hãy để mỗi bữa ăn trở thành bàn tiệc thánh, nơi ta ban phước, nơi ta ban niềm vui, và nơi gia đình con được chữa lành mãi mãi. Con yêu dấu, ta muốn con thấy rằng từng bữa ăn gia đình không chỉ nuôi thân xác, nhưng còn nuôi linh hồn, để cả nhà cùng lớn lên trong tình yêu và ân điển. Khi con ngồi lại bên nhau, tiếng cười vang vọng không chỉ là âm thanh, nhưng chính là khúc ca thờ phượng, dâng lên ta như hương thơm ngát lòng. Con ơi, hãy biết rằng ta hiện diện trong từng ánh mắt, trong từng câu chuyện, trong từng lời động viên, để biến bữa ăn thành bàn tiệc thiên đàng trên đất. Nếu một ngày con cảm thấy cô đơn, hãy nhớ lại những bữa ăn gia đình, vì trong ký ức ấy có ta, có tình yêu và có niềm vui chung bất diệt. Trong từng hạt cơm nhỏ bé, ta gieo tình yêu. Trong từng món ăn giản đơn, ta gieo sự sống. Trong từng phút giây bên nhau, ta gieo niềm vui chan chứa. Con ơi, hãy trân trọng từng khoảnh khắc, vì thời gian trôi qua nhanh chóng, nhưng những phút giây ngồi cùng nhau sẽ trở thành kho báu thiêng liêng trong lòng. Hỡi con, ta không muốn gia đình con bỏ lỡ giây phút này, bởi nơi bàn ăn có sự hiện diện của ta, và có phước hạnh được gieo thật sâu. Nếu con biết cầu nguyện, ta sẽ mở cửa thiên đàng, đổ xuống sự bình an, sự chữa lành, và ban thêm niềm vui vượt trên mọi sự thiếu thốn trần gian. Trong từng nụ cười của trẻ nhỏ, con sẽ thấy thiên đàng phản chiếu. Trong từng lời nói yêu thương, con sẽ thấy tình yêu ta rực sáng. Con ơi, hãy nhớ rằng phước hạnh không đo bằng của cải, nhưng đo bằng sự hiệp một, bằng tình yêu và bằng niềm vui chung gia đình nhận từ ta. Trong từng giọt nước mắt biết ơn, ta thấy sự khiêm nhường. Trong từng nụ cười, ta thấy niềm hy vọng. Trong từng lời cầu nguyện, ta thấy đức tin sống động. Nếu gia đình con giữ thói quen ăn chung, thì mối liên kết sẽ trở nên bền chặt, và tình yêu sẽ trở thành nền tảng vững chắc chống lại mọi dông bão. Con ơi, hãy biết rằng bữa ăn gia đình chính là tấm gương phản chiếu thiên đàng, nơi sự hiệp một bày tỏ, và nơi phước hạnh tuôn chảy như dòng sông. Trong từng phút giây, ta muốn con hiểu rằng không có gì quý hơn tình yêu, và bữa ăn là môi trường để tình yêu được gieo và được gặt. Con ơi, đừng để những bận rộn lấy mất giây phút quý báu này, vì chính trong đó ta ban sức mạnh để gia đình con vượt qua mọi thử thách. Nếu con biết tạ ơn, ta sẽ biến bữa ăn thành bàn tiệc thánh. Nếu con biết chia sẻ, ta sẽ ban thêm niềm vui. Nếu con biết yêu thương, ta sẽ ban phước. Hỡi con, ta phán rằng bữa ăn gia đình là mảnh đất tốt, nơi con gieo đức tin, và đức tin ấy sẽ trổ bông, kết quả trong đời sống cả nhà. Trong từng ánh mắt, ta gieo hy vọng. Trong từng nụ cười, ta gieo sự sống. Trong từng lời nói, ta gieo tình yêu, để gia đình con trở thành vườn nho phước hạnh. Con ơi, hãy nhớ rằng bữa ăn không chỉ là sự thỏa mãn, nhưng còn là bài học dạy con về lòng biết ơn,
về sự kiên nhẫn và về tình yêu vô điều kiện. Trong từng ngày, ta muốn con khắc ghi rằng ta luôn ở đó, không bao giờ rời xa, và luôn dùng những điều nhỏ bé để bày tỏ sự vĩ đại. Con ơi, nếu một ngày con thấy mệt mỏi, hãy nhớ rằng bữa ăn gia đình là nơi ta đặt sự nghỉ ngơi, để con được hồi phục và được chữa lành. Trong từng phút giây ấy, ta ban sự hiện diện, để niềm vui không chỉ ở lại, nhưng còn lan rộng và trở thành di sản cho thế hệ tương lai. Hỡi con, hãy giữ bữa ăn gia đình như một kho báu, bởi đó là cách con giữ niềm vui, giữ sự hiệp một và giữ phước hạnh ta ban. Trong từng nụ cười trao đi, ta thấy thiên đàng. Trong từng giọt lệ tha thứ, ta thấy sự phục hồi. Trong từng lời cảm tạ, ta thấy sự sống tràn đầy. Con ơi, hãy chọn sống trong biết ơn, vì biết ơn mở ra niềm vui mở ra tình yêu, và tình yêu mở ra sự sống đời đời. Nếu gia đình con cùng nhau cầu nguyện, ta sẽ dùng lời cầu nguyện ấy như cánh cửa để thiên đàng bước vào và để phước hạnh chảy mãi không ngừng. Và con ơi, từ nay hãy nhớ rằng bữa ăn gia đình chính là bàn tiệc tình yêu, nơi ta gieo phước, nơi ta ban niềm vui và nơi ta ngự trị đời đời. Con yêu dấu, ta muốn con nhớ rằng bữa ăn gia đình không chỉ là nghi thức thường ngày, nhưng chính là bàn tiệc thiêng liêng, nơi ta gieo niềm vui và sự sống. Trong từng món ăn, con hãy thấy sự quan phòng. Trong từng ánh mắt, con hãy thấy tình yêu. Trong từng tiếng cười, con hãy thấy thiên đàng đang hòa vào gia đình con. Con ơi, đừng coi nhẹ khoảnh khắc này, vì đó chính là nơi ta ban phước, nơi ta dạy con biết ơn, và nơi ta làm mới linh hồn con. Nếu có ngày con thấy mỏi mệt, hãy nhớ rằng ngồi lại cùng gia đình chính là sự nghỉ ngơi ta ban, để trái tim con được phục hồi và được chữa lành. Trong từng lời cầu nguyện trước bữa ăn, ta nghe tiếng con. Trong từng nụ cười sẻ chia, ta thấy tình yêu. Trong từng giọt lệ biết ơn, ta thấy đức tin. Con ơi, hãy để lòng biết ơn lan tỏa trong gia đình, vì chính lòng biết ơn mở ra cánh cửa phước hạnh, và niềm vui chung sẽ tuôn chảy không ngừng nghỉ. Ta phán rằng bữa ăn gia đình chính là bàn thờ nhỏ bé, nơi con dâng tế lễ tạ ơn, và nơi ta tuôn đổ phước lành xuống mọi thành viên. Trong từng món ăn giản đơn, ta gieo sự sống. Trong từng khoảnh khắc lắng nghe, ta gieo sự bình an. Trong từng tiếng nói nhẹ nhàng, ta gieo niềm hy vọng. Con ơi, hãy nhớ rằng bữa ăn không chỉ thỏa mãn thể xác, nhưng còn là dịp ta nuôi dưỡng linh hồn, làm tươi mới đức tin và củng cố sự hiệp một. Nếu gia đình con biết giữ gìn bữa ăn chung, thì tình yêu sẽ ngày càng bền chặt, và niềm vui sẽ trở thành nền tảng vững chắc cho mọi thế hệ. Hỡi con, ta muốn con hiểu rằng trong sự đơn sơ có sự vĩ đại, vì ta làm phép màu trong điều nhỏ bé và biến nó thành nguồn phước lớn lao. Trong từng nụ cười trao nhau, con sẽ thấy thiên đàng mở ra. Trong từng ánh mắt thân thương, con sẽ thấy phước hạnh tuôn chảy. Trong từng lời nói, con sẽ thấy sự chữa lành. Con ơi, hãy giữ bữa ăn như kho báu, bởi chính nơi đó ta ban tình yêu, ta dạy con biết sẻ chia, và ta làm lớn lên niềm tin nơi con. Trong từng ngày, con hãy nhớ rằng ta không để gia đình thiếu thốn, nhưng ta chu cấp dư dật, để niềm vui luôn đầy tràn, và để bình an mãi mãi. Nếu một ngày gia đình con gặp thử thách, hãy ngồi lại bên nhau, vì nơi bàn ăn ta sẽ ban sự phục hồi, và sẽ làm mấy niềm vui đã mất. Con ơi, hãy khắc ghi rằng phước hạnh không nằm ở của cải, nhưng nằm trong sự hiệp một, không nằm trong hình thức, nhưng nằm trong tình yêu bền vững. Trong từng lời cầu nguyện, ta nghe tiếng con. Trong từng nụ cười, ta thấy đức tin. Trong từng giọt lệ, ta thấy sự hy sinh và sự khiêm nhường. Con ơi, hãy để trái tim con mở rộng để đón nhận phước hạnh, và để thấy rằng bữa ăn hàng ngày chính là bằng chứng tình yêu ta không bao giờ thay đổi. Hỡi con, ta phán rằng bữa ăn gia đình là di sản thiêng liêng, và nếu gia đình con gìn giữ, di sản ấy sẽ được truyền lại, soi sáng cho nhiều thế hệ. Trong từng phút giây, ta muốn con nhận ra rằng ta hiện diện,
không chỉ để ban lương thực, nhưng còn để ban tình yêu, ban niềm vui và ban sự sống dư dật. Nếu con biết tạ ơn, bữa ăn sẽ trở thành bàn tiệc thánh. Nếu con biết chia sẻ, gia đình sẽ thêm gắn bó. Nếu con biết yêu thương, phước hạnh sẽ tuôn tràn. Con ơi, hãy nhớ rằng từng giây phút ăn chung chính là minh chứng rằng ta chu cấp, ta quan phòng và ta không bao giờ bỏ rơi gia đình con. Trong từng ánh mắt, con sẽ thấy sự tha thứ. Trong từng nụ cười, con sẽ thấy sự hiệp một. Trong từng lời nói, con sẽ thấy tình yêu không bao giờ phai nhạt. Con ơi, hãy để mỗi bữa ăn trở thành bài học, dạy con yêu thương, dạy con biết ơn và dạy con sống trong ánh sáng phước hạnh ta ban. Trong từng ngày, ta muốn con biết rằng niềm vui chung chính là ngọn đèn soi sáng gia đình con và dẫn họ đi trên con đường bình an. Nếu một ngày con thấy thiếu thốn, hãy nhớ rằng ta là đấng đầy đủ và ta có thể biến sự đơn sơ thành phước hạnh, biến nước mắt thành tiếng ca. Và con ơi, từ nay hãy trân trọng từng bữa ăn, vì đó là phép màu, là dấu ấn tình yêu và là lời nhắc rằng ta luôn ở cùng gia đình con. Con yêu dấu, ta muốn con biết rằng bữa ăn gia đình chính là chiếc nồi nuôi dưỡng đức tin, nơi ta ban cho mỗi thành viên niềm vui, sự hiệp một và phước hạnh đời đời. Trong từng tiếng cười vang, ta thấy thiên đàng phản chiếu. Trong từng ánh mắt thân thương, ta thấy sự chữa lành. Trong từng lời cầu nguyện, ta thấy niềm tin đang lớn lên. Con ơi, hãy nhớ rằng bữa ăn không chỉ là sự no đủ, nhưng còn là dấu ấn tình yêu, minh chứng rằng ta luôn quan phòng và giữ gìn gia đình con. Nếu một ngày gia đình con cảm thấy mệt mỏi, hãy ngồi lại bên nhau, vì nơi bàn ăn, ta sẽ ban sức mới và phục hồi niềm vui đã mất. Trong từng món ăn giản đơn, con hãy thấy sự trung tín của ta. Trong từng giọt nước, con hãy thấy ân điển. Trong từng phút giây, con hãy thấy tình yêu bền vững. Con ơi, hãy giữ tấm lòng biết ơn, vì biết ơn biến đổi linh hồn, và linh hồn được biến đổi sẽ trở thành nguồn phước cho cả gia đình và nhiều người. Ta phán rằng, bữa ăn gia đình chính là bàn tiệc thánh, nơi thiên đàng và trần gian gặp gỡ, nơi ta hiện diện, ban phước và gieo niềm vui không dứt. Trong từng khoảnh khắc, con sẽ thấy rằng ta không chỉ ban của ăn, nhưng còn ban sự sống, ban tình yêu và ban niềm hy vọng không bao giờ tàn phai. Hỡi con, ta muốn gia đình con hiểu rằng sự hiệp một chính là nền tảng, và niềm vui trong gia đình sẽ bền vững khi họ đặt ta làm trung tâm. Con ơi, hãy trân trọng những giây phút này, vì thời gian không thể quay lại, nhưng niềm vui trong bữa ăn sẽ trở thành di sản truyền lại cho thế hệ sau. Trong từng nụ cười, con hãy thấy ân điển. Trong từng giọt lệ tha thứ, con hãy thấy sự phục hồi. Trong từng cái chạm tay, con hãy thấy tình yêu lan rộng. Nếu gia đình con biết cầu nguyện, thì lời cầu nguyện ấy sẽ mở cửa thiên đàng, và thiên đàng sẽ đổ phước lành xuống, làm gia đình con thêm mạnh mẽ. Con ơi, đừng để những bận rộn cuốn trôi đi khoảnh khắc quý giá này, vì chính trong đó ta gieo sự bình an, gieo sự chữa lành và gieo niềm vui sâu sắc. Trong từng món ăn, ta ban sự sống. Trong từng giây phút, ta ban sự ngọt ngào. Trong từng tiếng nói thân thương, ta ban tình yêu để gia đình con được đầy tràn. Con ơi, hãy xem bữa ăn như cơ hội để gieo hạt giống tin cậy, và khi con gieo, ta sẽ làm cho hạt giống ấy lớn lên và sinh nhiều bông trái. Nếu một ngày con cảm thấy thiếu thốn, hãy nhớ rằng ta là đấng dư dật, và ta có thể biến điều nhỏ bé thành phước hạnh dư đầy cho gia đình. Trong từng phút giây, ta muốn con học cách biết ơn, vì biết ơn mở ra cửa phước hạnh, và phước hạnh sẽ mang đến niềm vui chan chứa. Hỡi con, ta phán rằng bữa ăn gia đình chính là nơi ta dạy con yêu thương, dạy con sẻ chia và dạy con sống trong ánh sáng của ta. Con ơi, hãy giữ cho bữa ăn trở thành kho báu, vì kho báu ấy không phai tàn, nhưng còn lại đời đời và mang đến phước hạnh bền lâu. Trong từng nụ cười, ta thấy gia đình con lớn mạnh. Trong từng ánh mắt, ta thấy tình yêu lan tỏa. Trong từng lời nói, ta thấy đức tin được vững vàng.
Nếu gia đình con giữ được sự hiệp một thì niềm vui chung sẽ tuôn chảy mãi và chẳng quyền lực nào có thể chia rẽ hoặc cướp mất. Con ơi, hãy nhớ rằng bữa ăn chính là phép màu nhỏ bé được ta gieo vào mỗi ngày để gia đình con cảm nhận sự hiện diện và được sống trong phước hạnh. Trong từng hơi thở, ta ban sự sống. Trong từng lời cầu nguyện, ta ban niềm tin. Trong từng khoảnh khắc, ta ban tình yêu để gia đình con được no đủ. Hỡi con, hãy chọn bước đi trong sự biết ơn, vì biết ơn giữ cho lòng con mềm mại, và mềm mại giúp con cảm nhận niềm vui từ ta. Con ơi, hãy nhớ rằng phước hạnh không đo bằng bữa ăn sang trọng, nhưng đo bằng sự hiện diện của ta và bằng niềm vui chung nơi gia đình con. Trong từng ngày, ta muốn con thấy rằng bữa ăn chính là lời nhắc rằng ta yêu gia đình con và ta luôn trung tín giữ gìn họ đời đời. Con ơi, từ nay hãy trân trọng từng phút giây ngồi lại, vì chính nơi ấy ta gieo tình yêu, gieo niềm vui và gieo sự sống đời đời trong gia đình. Và con ơi, hãy để bữa ăn hàng ngày trở thành bàn tiệc phước hạnh, nơi ta ngự trị, nơi ta ban phước và nơi gia đình con tìm thấy thiên đàng. Con yêu dấu, ta muốn con hiểu rằng bữa ăn gia đình không chỉ kết thúc trong một ngày, nhưng là di sản thiêng liêng được ta gieo vào để nuôi dưỡng linh hồn đời đời. Trong từng khoảnh khắc ngồi lại, ta nhìn thấy ánh sáng tình yêu rực rỡ. Trong từng nụ cười trao nhau, ta nghe thấy bài ca thiên đàng vang vọng khắp gia đình. Con ơi, hãy biết rằng bữa ăn chính là phép màu nhỏ bé nhưng mạnh mẽ, bởi trong đó ta kết nối các thế hệ và ban cho họ sự hiệp một bền lâu. Nếu gia đình con giữ thói quen quây quần, thì phước hạnh sẽ chảy mãi như dòng sông, mang sự sống, mang tình yêu và mang niềm vui không bao giờ khô cạn. Trong từng hạt cơm, ta ban sự sống. Trong từng giọt nước, ta ban ân điển. Trong từng món ăn, ta ban phước lành, để gia đình con được dư dật mãi mãi. Con ơi, hãy nhớ rằng sự biết ơn chính là chìa khóa mở cửa thiên đàng, và khi gia đình con tạ ơn, thiên đàng sẽ tuôn đổ phước hạnh xuống đầy tràn. Trong từng lời cầu nguyện trước bữa ăn, ta nghe tiếng con, và trong từng ánh mắt trao nhau, ta thấy niềm tin, niềm hy vọng và tình yêu bền chặt. Hỡi con, ta phán rằng bữa ăn không chỉ để nuôi thân xác, nhưng còn là bàn tiệc tình yêu, nơi ta dạy con yêu thương và gieo niềm vui chung. Nếu gia đình con giữ được sự hiệp một, thì chẳng quyền lực nào có thể chia rẽ, bởi chính ta là đấng giữ họ trong tình yêu đời đời. Con ơi, hãy trân trọng từng phút giây, vì thời gian trôi nhanh, nhưng ký ức về bữa ăn gia đình sẽ trở thành ngọn đèn soi sáng con trong hành trình dài. Trong từng tiếng cười, con hãy thấy thiên đàng. Trong từng lời động viên, con hãy thấy sự chữa lành. Trong từng ánh mắt, con hãy thấy phước hạnh ta ban. Nếu một ngày con yếu đuối, hãy nhớ lại bữa ăn chung, vì trong ký ức ấy có ta, và ta sẽ nâng con bằng niềm vui bất diệt. Con ơi, đừng để sự bận rộn làm con bỏ lỡ khoảnh khắc quý giá này, vì bữa ăn gia đình chính là cách ta ban sức mạnh cho cả linh hồn. Trong từng giọt nước mắt biết ơn, ta thấy sự khiêm nhường. Trong từng nụ cười, ta thấy hy vọng. Trong từng cái ôm, ta thấy sự phục hồi. Con ơi, hãy để lòng biết ơn chảy qua từng thành viên, vì lòng biết ơn sẽ biến đổi, và biến đổi ấy làm gia đình con trở nên nguồn phước cho nhiều người. Trong từng ngày, ta muốn con nhớ rằng bữa ăn chính là minh chứng rằng ta hiện diện, và ta không bao giờ bỏ rơi gia đình con trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Hỡi con, ta phán rằng tình yêu ta là gia vị ngọt ngào nhất, và khi tình yêu hiện diện, mọi bữa ăn đều trở thành bản tiệc thiên đàng rực rỡ. Nếu con biết cầu nguyện, thì lời cầu nguyện ấy sẽ như hương thơm dâng lên ta, và ta sẽ ban phước hạnh, ban niềm vui và ban sự sống dư đầy. Con ơi, hãy để bữa ăn trở thành trường học yêu thương, nơi con học tha thứ, học sẻ chia và học tạ ơn ta trong mọi sự. Trong từng phút giây, con sẽ thấy rằng niềm vui thật không đến từ sự đầy đủ vật chất, nhưng đến từ sự hiện diện của ta, đấng yêu con đời đời. Nếu con thấy lòng mình yếu mềm,
hãy ngồi lại bên bàn ăn gia đình, vì nơi đó ta đang chờ con để ban sức mạnh và để chữa lành. Con ơi, hãy để trái tim con mở ra, để niềm vui được gieo và để tình yêu được lan rộng, bởi ta chính là nguồn phước hạnh vô tận. Trong từng ánh mắt thân thương, con hãy thấy sự hiệp một. Trong từng lời nói dịu dàng, con hãy thấy sự khích lệ. Trong từng nụ cười, con hãy thấy thiên đàng. Hỡi con, ngay lúc này, ta khích lệ con hãy để lại bình luận, chia sẻ điều quý giá con học được từ bữa ăn gia đình, để ánh sáng lan tỏa đến nhiều người. Khi con chia sẻ, con không chỉ củng cố niềm tin của chính mình, nhưng còn nâng đỡ những người khác, giúp họ tìm lại hy vọng trong hành trình thuộc linh. Con ơi, hãy nhớ rằng lời chứng của con sẽ trở thành phép màu cho người khác, và phép màu ấy cũng sẽ củng cố niềm vui trong linh hồn con. Trong từng ngày, ta muốn gia đình con giữ bữa ăn như di sản, vì di sản ấy không phai tàn, nhưng còn lại đời đời trong ánh sáng thiên đàng. Và con ơi, hãy khắc ghi rằng bữa ăn gia đình chính là bàn tiệc tình yêu, nơi ta ngự trị, nơi ta ban phước, và nơi niềm vui chung tuôn chảy mãi mãi. Con yêu dấu, ta muốn con khắc ghi rằng phép màu ta ban trong bữa ăn gia đình không chỉ là của ăn, nhưng còn là niềm vui chung vượt trên mọi hoàn cảnh. Trong từng tiếng cười, con hãy thấy thiên đàng hòa vào đất. Trong từng giọt lệ biết ơn, con hãy thấy sự chữa lành. Trong từng lời cầu nguyện, con hãy thấy phước hạnh. Con ơi, hãy biết rằng tình yêu ta chính là hương vị ngọt ngào nhất, và khi tình yêu ấy hiện diện, mọi bữa ăn đều trở thành bàn tiệc thiên đàng. Nếu một ngày con cảm thấy cô đơn, hãy nhớ rằng ta vẫn ngồi cùng bàn, lắng nghe, nâng đỡ và ban cho con niềm vui vượt trên nỗi buồn sâu thẳm. Trong từng ánh mắt thân thương, ta thấy sự hiệp một. Trong từng cái ôm dịu dàng, ta thấy sự chữa lành. Trong từng nụ cười, ta thấy niềm tin được khích lệ. Con ơi, hãy trân trọng từng phút giây, vì chúng sẽ trở thành di sản, được truyền lại cho con cháu, và sẽ soi sáng nhiều thế hệ trong tình yêu ta. Hỡi con, ta phán rằng bữa ăn gia đình chính là nơi ta ban sự sống, và sự sống ấy sẽ làm tươi mới cả linh hồn lẫn thể xác từng người. Nếu gia đình con giữ thói quen hiệp một, thì chẳng cơn bão nào có thể lay chuyển, bởi ta chính là nền tảng vững chắc, giữ họ trong niềm vui chung. Trong từng giây phút, ta muốn con thấy rằng niềm vui thật không đến từ vật chất, nhưng từ sự hiện diện của ta, đấng trung tín giữ gìn gia đình con. Con ơi, hãy nhớ rằng ta không chỉ ban phước cho hôm nay, nhưng ta còn chuẩn bị cho tương lai, để gia đình con sống trong niềm vui đời đời. Trong từng nụ cười, con hãy thấy sự hy vọng. Trong từng lời tạ ơn, con hãy thấy sự trung tín. Trong từng ánh mắt, con hãy thấy tình yêu bất diệt của ta. Nếu một ngày con thấy thiếu thốn, hãy nhớ rằng ta là đấng đầy đủ, và ta có thể biến sự đơn sơ thành phước hạnh, biến nước mắt thành tiếng ca ngợi. Con ơi, hãy sống trong biết ơn, vì biết ơn mở ra phước hạnh. Hãy sống trong yêu thương, vì yêu thương mở ra niềm vui. Hãy sống trong đức tin, vì đức tin mở ra thiên đàng. Hỡi con, ta phán rằng bữa ăn gia đình chính là minh chứng về tình yêu ta, và mỗi khoảnh khắc ngồi lại chính là khoảnh khắc ta ban sự sống. Trong từng hơi thở, ta ban sức mạnh. Trong từng giọt nước mắt, ta ban sự chữa lành. Trong từng nụ cười, ta ban niềm hy vọng để gia đình con được vững bền. Con ơi, hãy để trái tim con mở ra, để niềm vui được gieo, và để tình yêu lan rộng, vì ta chính là nguồn phước hạnh không bao giờ cạn. Nếu gia đình con cầu nguyện, ta sẽ dùng lời cầu nguyện ấy làm cánh cửa, để thiên đàng bước vào, và phước hạnh tuôn chảy mãi không dứt. Trong từng ngày, ta muốn con khắc ghi rằng bữa ăn gia đình là bàn tiệc tình yêu, nơi ta hiện diện, và nơi ta ban phước đời đời cho cả nhà. Con ơi, đừng bao giờ quên rằng ta yêu gia đình con, yêu từng thành viên, và ta vui mừng khi thấy họ sum họp trong niềm vui chung ta ban. Trong từng ánh mắt, con hãy thấy ân điển. Trong từng nụ cười, con hãy thấy phước hạnh. Trong từng lời nói, con hãy thấy tình yêu ta bền vững. Con ơi,
Hãy khắc ghi rằng phép màu không chỉ là điều lớn lao, nhưng còn là điều nhỏ bé, như từng bữa ăn, nơi ta gieo sự sống và niềm vui. Nếu một ngày con yếu đuối, hãy nhớ đến bữa ăn chung, vì trong ký ức ấy có ta, và ta sẽ phục hồi con bằng sự ngọt ngào của tình yêu. Trong từng giây phút, ta muốn con hiểu rằng niềm vui chung chính là ngọn đèn soi sáng gia đình và giữ họ luôn bước đi trong ánh sáng thiên đàng. Con ơi, hãy chọn bước đi trong sự biết ơn, vì biết ơn mở ra thiên đàng, và thiên đàng mở ra phước hạnh, và phước hạnh mở ra niềm vui bất diệt. Hỡi con, ta phán rằng tình yêu trong gia đình con chính là di sản, và di sản ấy sẽ còn lại đời đời, như minh chứng về phép màu ta ban. Con ơi, hãy để từng bữa ăn trở thành lời chứng rằng ta là đấng chu cấp, ta là đấng ban niềm vui, và ta là đấng giữ gìn gia đình. Và con ơi, từ nay hãy khắc ghi trong lòng rằng bữa ăn gia đình chính là bàn tiệc phước hạnh, nơi ta ngự trị và nơi niềm vui chung tràn đầy mãi mãi.